Chiều xuân năm ấy năm 1972, Tước ngồi một mình trên bờ ruộng, giữa cánh đồng hoa cải tím, mắt nhìn xa xăm, sâu thẳm, buồn vời vợi. Rồi từ từ đỏ hoe, những giọt nước mắt bắt đầu cứ thế lăn dài trên đôi má hồng hào bầu bĩnh của cô, lại một mùa xuân nữa không có anh. Từng cơn gió xuân vẫn vờn thổi bay bay mái tóc cô như ngày nào, hoa cải vẫn rung rinh trước gió. Nhưng lòng cô không vui mơn man như năm nào được nữa. Cô ngồi im nhìn cánh hoa đung đưa, anh đã hy sinh rồi, anh đã đi xa mãi mãi, để lại mình cô đơn dưới cánh đồng hoa cải đầy kỷ niệm này. Rồi mắt cô từ từ khép lại, cô mơ màng đang cùng anh như hôm nào, trước ngày anh ra trận. Cô nhìn những bông cải tím nhỏ xinh khẽ nói, anh ơi hoa cải đẹp quá. Em thích lắm không? Anh hỏi, em thích lắm. Cô trả lời, khi nào đánh tan giặc Mỹ, thắng trận anh trở về. Mình sẽ làm đám cưới to nhất làng, anh là chú rể, em là cô dâu, anh sẽ hái một bó hoa cải tím thật to, để tặng em nhé. Anh vừa vuốt tóc cô vừa nói. Cô bẽn lẽn ngẩng lên nhìn anh, hai má ửng hồng, vừa thẹn thùng vừa hạnh phúc khẽ gật đầu. Anh cúi xuống nhìn cô. Ánh mắt họ nhìn nhau không chớp, yêu thương đong đầy. Anh khẽ kéo cô vào lòng, ôm chặt lấy cô, rồi từ từ đặt nụ hôn lên đôi môi đỏ mọng của cô, dưới gió xuân nồng cháy. Trên cánh đồng hoa cải tím, họ bịn rịn không muốn rời nhau, vì ngày mai, anh phải lên đường ra trận rồi. Tiếng chuông nhà thờ chiều vang lên, cô áp mặt vào ngực anh khẽ thì thầm, em sẽ là bông cải tím nhỏ xinh này, ở đây chờ đợi anh. Anh đi mau chiến thắng trở về với em nhé. Ừ, anh sẽ mau về với em, mình sẽ làm đám cưới, sẽ xây căn nhà nhỏ, xung quanh trồng đầy hoa cải, các con của mình sẽ vui chơi trong vườn hoa, em ở nhà nhớ giữ gìn sức khỏe, thỉnh thoảng sang nhà anh chơi, động viên bố mẹ anh nhé. Cô ngẩng lên nhìn anh, khẽ gật đầu vâng ạ. Rồi họ chia tay trong bịn rịn. Ngày anh lên đường, cô nắm một nắm cơm muối vừng, đùm trong chiếc mo cau một lá thư gấp gọn, trong đó có để cành hoa cải tím. Cô bẽn lén chào anh, mắt long lanh ngấn lệ không nói lên lời. Anh cũng vậy, chỉ nói được mỗi câu, em ở nhà nhé, rồi đoàn quân xuất hành. Anh ngoái lại nhìn cô được mấy lần. Cô nhìn theo anh và đoàn quân cho đến khi khuất bóng, cánh tay cô vẫn cầm bông cải giơ lên cao, vẫy vẫy tạm biệt anh. Chợt có cánh tay vỗ nhẹ lên bờ vai cô, về thôi con, tiếp nó đi rồi sẽ sớm trở về thôi. Cô ngoảnh lại vâng ạ, thì ra đó là mẹ anh, mẹ đứng đó nhìn hai đứa từ lúc nào không biết. Cô lặng lẽ gạt nước mắt, rồi cùng mẹ anh quay về làng. Ngày ngày cô đi làm đồng về, tối tối cô tranh thủ sang thăm bố mẹ anh. Có việc gì khó thì cô giúp đỡ. Có củ khoai hay bắt được con cua, con cá ngon, cô cũng mang biếu bố mẹ anh. Cả gia đình anh ai cũng yêu thương cô, mong ngày đánh tan quân cướp nước, anh trở về cùng cô làm đám cưới. Thế nhưng giấc mơ không trở thành hiện thực, quân giặc Mỹ đã cướp mất người yêu của cô, anh đã nằm xuống dưới đất mẹ. Đã hy sinh vì Tổ quốc, anh sẽ không bao giờ trở lại với cô và gia đình, với bạn bè và quê hương nữa. Ngày nhận giấy báo tử của anh, cô đã khóc như mưa như gió, lang thang trên cánh đồng hoa cải cả ngày, lòng căm thù giặc Mỹ. Cô càng khóc bao nhiêu thì càng làm cho mẹ anh đau buồn bấy nhiêu. Mẹ vừa thương anh vừa thương cô, rồi từ từ cô đã hiểu ra, cô nén nỗi đau trong lòng trước mặt bố mẹ anh. Cô cố gắng cứng cỏi động viên, làm chỗ dựa tinh thần cho bố mẹ. Cô chỉ khóc những lúc ở một mình, nhớ anh trong gào thét, cô lại chạy ra cánh đồng hoa cải gọi tên anh. Chiều nay đã là mùa hoa cải thứ ba anh ra đi, cô vẫn đang chìm trong ký ức cùng anh, thì lại có tiếng gọi nhỏ, Tước ơi. Trở về hiện thực thôi con, tiếp nó sẽ không bao giờ trở về được nữa rồi. Nó đã hy sinh vì Tổ quốc như bao chàng trai khác, con hãy cố gắng lên, mẹ cũng thế. Đây là lá thư hôm đi, nó nhờ mẹ đưa cho con hãy đọc đi xem nó dặn gì nhé. Tước run run mở thư ra đọc. Em à, nếu ngày mai anh hy sinh không trở về nữa, thì em sẽ là bông hoa cải làm đẹp thêm cho đời. Em đừng chờ anh nhé. Hãy quên anh và đi lấy chồng, hãy nghĩ cho gia đình bố mẹ em, cũng như bố mẹ anh. Em lấy chồng hạnh phúc mọi người mới vui được, anh ở bên kia thế giới mới yên lòng, con em cũng là con anh. Em có nhiệm vụ dạy dỗ các con, biết yêu thương và bảo vệ Tổ quốc. Nếu còn thương nhớ đến anh, thì cho các con về thăm bố mẹ anh. Em phải là bông cải làm đẹp cho đời, ra nhiều hạt để cánh đồng cải mỗi ngày một rộng hơn, đất nước ngày một mạnh hơn. Không được là bông cải chờ anh đến lụi tàn đâu nha. Cố gắng lên em nhé, chúc em hạnh phúc, mãi yêu em tiếp. Cô đọc xong thư hòa khóc nức nở, ông chầm lấy mẹ anh, cả hai mẹ con cùng khóc, thì ra anh đã biết trước được ngày này. Nhớ nghe con, hãy làm theo lời dạy của Tiếp. Cô nhìn mẹ anh gật đầu khẽ gọi mẹ, nắng chiều xuân ấm áp.
Mấy chú ong đang loay hoay bên bông cải lấy mật, cô nắm tay mẹ anh cùng đi về xóm, lòng thầm nguyện cầu cho anh ở thế giới bên kia được tốt đẹp. Ở trên này, cô sẽ cố gắng để mọi người được vui, và ở bên kia thế giới, anh cũng được mỉm cười về cô.